Người nổi tiếng TV 24 giờ là kênh cung cấp thông tin về các nghệ sĩ, ca sĩ, diễn viên nổi tiếng của Việt Nam và thế giới. Hãy đăng ký kênh của chúng tôi để cập nhật tin tức nhanh nhất trong 24 giờ. 6 nữ diễn viên hạn chế chiều cao nhưng rất xinh đẹp và tài năng. Đàm Tùng Vận đứng thứ tư, Giang Rong đứng thứ hai, người thứ nhất xinh đẹp như tiên nữ. Người ta nói dù bạn có đẹp hay không thì hãy nhìn vào đôi chân của bạn trước tiên. Như chúng ta đã biết, những người nổi tiếng nữ có khuôn mặt xinh đẹp và việc có một đôi chân đẹp là một điểm cộng thêm. Nếu bạn đã thấy quá nhiều chân dài thì tại sao không đến và chiêm ngưỡng đôi chân của những nữ diễn viên nhỏ con hơn? 1. Vương Tử Văn, đôi chân rất đẹp và rất trắng. Chiều cao chính thức của Vương Tử Văn chỉ là 1,59 mét. Cô ấy tương đối nhỏ nhắn. Chiều cao này chưa nói đến so với những người nổi tiếng nữ, còn không cao so với bình thường. Vậy nếu anh ta không cao, đôi chân của cô ấy thực sự rất tuyệt vời, rất thon thả và dáng người tương đối, nhìn bề ngoài thì cô ấy cao hơn 1,6 mét. Hơn nữa, đôi chân của Vương Tử Văn rất đẹp, bắp chân của cô không có cơ bắp và chân rất thẳng. Cô ấy không phải là loại chân tre gầy gò, có chút thịt ở đùi, nhìn tổng thể rất cân đối. Ngay cả trong bức ảnh thô, đôi chân của Vương Tử Văn trắng đến mức tỏa sáng. So với khuôn mặt, đôi chân xinh đẹp của cô còn bắt mắt hơn. Trong bức ảnh này, điều đầu tiên bạn nhìn thấy có lẽ là đôi chân trắng trẻo và dịu dàng của Vương Tử Văn. Có lẽ đôi chân quá bắt mắt khiến Vương Tử Văn trông không cao bằng thực tế nên có người đặt nghi vấn về chiều cao của Vương Tử Văn. Trước những nghi ngờ, Vương Tử Văn đã hào phóng trả lời trong chương trình, cô 9 mét, đồng thời cô cũng cho biết, mặc dù tôi không cao nhưng bên trong tôi đã cao hơn. Khá độc đoán. 2. Mao Hiểu Đồng, sở hữu đôi chân hài hước quyến rũ. Chiều cao chính thức của Mao Hiểu Đồng là 163cm, chiều cao này được coi là trung bình, không thấp nhưng cũng không cao lắm. Ngoài ra, vóc dáng của cô rất nhỏ nên Xiao 8 cũng xếp cô vào loại diễn viên nhỏ. Đôi chân của Mao Hiểu Đồng siêu đẹp, đôi chân của cô ấy rất thẳng và làn da trắng nõn. Mặc dù có một số cơ bắp ở bắp chân nhưng thực tế, nhìn thoáng qua, đôi chân của Mao Hiểu Đồng trông giống như chân của người đẹp. Nữ anh hùng trong truyện tranh, cũng có thể gọi là chân manga. Mao Hiểu Đồng, một vũ công, có khí chất nổi bật hội nghị rừng khiêu vũ mới, cô ấy nhảy duyên dáng và có đôi chân duyên dáng trong bức ảnh này rất bắt mắt, trắng nõn, thẳng tắp và gầy, đầy chân dài của màn ảnh có thể nói là phiên bản thật của bìa tiểu thuyết, Mao Hiểu Đồng đẹp quá. Dù không qua chỉnh sửa chuyên sâu nhưng những bức ảnh thô của Mao Hiểu Đồng vẫn rất đẹp. Trong những bức ảnh, cô đeo khẩu trang và mặc chiếc váy kẻ sọc giảm tuổi trông rất đẹp. Đôi chân đẹp này khiến người ta không thể rời mắt. Với vẻ ngoài vô cùng ngọt ngào, đôi chân sáng ngời, quan điểm sống trong sáng và giọng nói quyến rũ, Mao Hiểu Đồng quả là một nữ thần thực sự xứng đáng với danh hiệu. 3. Trương Thiều Hàm, chân nhỏ, tỷ lệ chuẩn. Trương Thiều Hàm chỉ cao 1,58 mét nhưng cô rất tự mẽ và ẩn chứa một nghị lực to lớn trong vóc dáng nhỏ bé. Nhiều bài hát cổ điển của cô có âm vực cao và rất mạnh mẽ. Một đôi chân thon quyến rũ đã thu hút thêm rất nhiều fan hâm mộ của cô. Đặc điểm lớn nhất ở đôi chân của Trương Thiều Hàm chính là độ gầy. Bởi vì cô ấy rất gầy, trên người không có nhiều thịt, và đôi chân của cô ấy hơi giống chân cột tre, nhưng chúng không gầy đến mức đáng sợ, và nhìn tổng thể thì cô ấy vẫn đẹp. Về cơ bản không có gì sai trái với hình dáng đôi chân của Trương Thiều Hàm. Không thể nhìn thấy đôi chân vòng kiềng và đôi chân cơ bắp trên cơ thể của Trương Thiều Hàm. Ngoài ra,
Trương Thiều Hàm còn thành công trong việc kéo dài tỷ lệ với đôi chân xinh đẹp của mình, như thể đôi chân của cô đều từ ngực trở xuống. Rất tự giác. Cô thường xuyên tập thể dục và sở hữu vòng eo nhỏ nhắn như đôi chân nhỏ rất quyến rũ. Những bức vẽ thô của Trương Thiều Hàm thực ra không khác nhiều so với những bức vẽ tinh tế. Cô ấy có khuôn mặt xinh xắn, đi tất đen, giúp tôn lên vẻ đẹp của đôi chân, khiến cô ấy rất gợi cảm. Trong ảnh, Trương Thiều Hàm và Hu Giang đang đứng cùng nhau và có cảm giác như đùi cô ấy dày gần bằng bắp chân của Hu Giang. 4. Đàm Tùng Vận, chân nhiều thịt, khá hấp dẫn. Sinh ra với khuôn mặt baby, Đàm Tùng Vận trông nhỏ bé hơn rất nhiều so với các bạn cùng lứa. Cô nàng không chỉ có lợi thế về khuôn mặt mà còn có vóc dáng chuẩn, đặc biệt là đôi chân không hề gầy mà lại rất đẹp, có thể gọi là đôi chân mọng nước. Dáng người của Đàm Tùng Vận đẹp hơn rất nhiều, không béo cũng không gầy, có chút mập mạp cũng khá ưa nhìn. Hơn nữa, Đàm Tùng Vận chỉ cao 1,62 mét, không cao lắm nhưng đôi chân vẫn tôn lên rất nhiều khí chất tổng thể của cô. Đôi chân của Song Huynh cũng đẹp và thẳng. Làn da của cô ấy tự nhiên, không trắng lắm nhưng rất khỏe mạnh. Mặc dù cơ bắp trên bắp chân hơi lộ rõ nhưng sẽ không ảnh hưởng đến vẻ đẹp tổng thể. Đánh giá từ những bức ảnh thô, Song Dung có khuôn mặt rất dễ thương, không có bộ lọc sắc đẹp và ánh sáng quá mờ, đôi chân của cô ấy trông hơi tối, nhưng thẳng, không dày. Rất đáng xem. 5. Trương Hàm Vận, phong cách dâm đãng thuần khiết với đôi chân đẹp, siêu phẩm. Trương Hàm, cô ấy chỉ cao 16 cm, tuy không cao nhưng Trương Hàm Vận có đôi chân không đặc biệt thẳng mà rất gầy, đặc biệt là bắp chân không có cơ bắp. Xinh đẹp. Vẻ ngoài của Trương Hàm Vận rất trong sáng và ngọt ngào, đôi chân xinh đẹp của cô ấy chắc chắn là lớp kem trên bánh. Khi Trương Hàm Vận trang điểm đậm và để lộ đôi chân, đó là trần của dục vọng thuần khiết và dâm đãng, mặn hay ngọt, ai sẽ không bị cám dỗ. Trong bức ảnh này, đôi chân của Trương Hàm Vận khi ngồi cũng rất đẹp. Vì tư thế ngồi của cô rất nữ tính nên cư dân mạng trìu mến gọi cô là đôi chân tiểu thư. Con bê này bắt mắt quá, dường như không tìm ra được một khuyết điểm nào. Đôi chân tiểu thư của Trương Hàm Vận thật sự rất đẹp. Nếu hỏi khuyết điểm là đùi hơi cong. Đánh giá từ hình ảnh thì nhìn chung chân cô ấy rất gầy, nhưng có một chút mỡ ở đùi nhưng tổng thể thì lớn hơn các bộ phận. Đôi chân của Trương Hàm Vận vẫn rất đẹp. Nhưng nó cũng có thể liên quan đến tư thế đứng hoặc góc chụp. Trong bức ảnh thô bên dưới, Trương Hàm Vận không gặp vấn đề gì vừa đề cập. Từ đó, có vẻ như đôi chân của cô ấy khá thẳng, khá bắt mắt. 6. Hình Phi, đôi chân thẳng có tỷ lệ đẹp. Chiều cao chính thức của cô gái ngọt ngào Hình Phi là 1,57 mét. Cô ấy thực sự là một người nhỏ bé. Thân hình của cô ấy nhỏ nhắn và thanh tú, khiến người ta muốn bảo vệ đôi chân của cô ấy, không phải 5 năm, tổng thể thì rất đẹp. Hình Phi là cô ấy không có đôi chân dài đến khó tin nhưng lại có một đôi chân đũa thẳng và thon, đây không phải là điều xấu. Bắp chân của Hình Phi thực sự rất gầy, điều này thực sự khá đáng kinh ngạc, bởi vì cô ấy đã học nhào lộn và thường luyện tập nhiều màn nhào lộn khác nhau trước khi ra mắt. Mọi người nên biết rằng tập thể dục lâu dài có thể làm tăng cơ bắp chân. Nhưng Hình Phi lại không gặp phải rắc rối này, thật đáng ghen tị. Trong bức ảnh chụp tại sân bay, Hình Phi tươi cười vẫy tay chào người hâm mộ. Đôi chân này trông rất bắt mắt. Chúng không trắng và rất dài nhưng rất đẹp và gầy. Vì vậy, Hình Phi có thể coi là đại diện cho chân thần ở trong lòng người nhỏ bé.
Nói chung, những nữ diễn viên nhỏ này có đôi chân đẹp, mỗi người đều có nét riêng, ta chỉ nên coi trọng sức khỏe là quan trọng nhất. Không nhất thiết phải tiêm bắp chân chỉ vì mục đích làm đẹp.